Xin chào tất cả các bạn. Dạo này là anh hàng xóm Campuchia của chúng ta, đặc biệt là thưa các bạn là cư dân mạng và đặc biệt người dân Campuchia là có vẻ tình hình là hơi đầu áo đấy. Các bạn biết không, hiện tại trên không gian mạng hiện tại bây giờ là rất nhiều những cái bạn trẻ Campuchia rất là tự hào về đất nước mình, và đôi khi so sánh Việt Nam của chúng ta không ra gì cả. Ở đây chúng ta chưa nói cái chuyện quên ơn ngày xưa, khi mà đến bây giờ kể cả Thủ tướng Hun Sen cũng như con trai Thủ tướng Hun Sen cũng luôn luôn nhớ ơn đến những người lính tình nguyện của Việt Nam chúng ta và chính phủ Việt Nam chúng ta cũng như nhà nước Việt Nam của chúng ta đã giải phóng cho Campuchia khỏi chế độ chế độ Pol Pot rất là tàn ác. Nhưng mà hôm nay Dương muốn nói chuyện thêm nữa. Thực ra nhiều lúc chúng ta cũng quên rằng một điều cực kỳ quan trọng rằng là trước năm 1954, Việt Nam, Campuchia và đặc biệt nói chính xác nữa có năm 1900, trước năm 1945, giai đoạn trước đó Campuchia, Việt Nam, Lào, ở đây ta nói chính xác luôn, vùng miền Nam Việt Nam lúc đó thì được là vùng tự trị Nam Kỳ, miền Trung Kỳ và Bắc Kỳ. Bắc Kỳ lúc đấy là trực thuộc của Đông Dương và là thủ đô của Đông Dương, cộng thêm một phần đất nước nữa, một đất nữa ở đâu các bạn biết không? Là ở chính cuối cái Quảng Tây, cuối Quảng Đông của Trung Quốc, nó trở thành nước Đông Dương, thưa quý vị. Và cứ thế Pháp đô hộ như vậy. Nhưng đến năm 1954, khi mà chiến thắng Điện Biên Phủ thì các bạn biết rằng Pháp và những kẻ tay sai đã phải ngồi xuống để đàm phán hòa bình hiệp định Geneva. Và lúc ấy hiệp định đấy không những là hòa bình cho Việt Nam thưa các bạn, mà là hòa bình cho cả Campuchia và cả cho Lào. Chính vì điều đó người dân Campuchia cũng phải nhớ điều như vậy nhé. Người Việt Nam làm rất nhiều lần để cho các anh được độc lập đấy, chứ không phải là chỉ một lần sau cái lần thứ hai ấy để giải phóng Campuchia khỏi cái chế độ Pol Pot đâu. Thế mà bây giờ thưa quý vị, với sự giúp sức của Trung Quốc, Campuchia đã theo anh hai Trung Quốc một cách công khai mà thưa quý vị. Nhiều lúc trên diễn đàn quốc tế, kể cả vấn đề chung của Đông Nam Á, thì Campuchia cũng rất là lơ đi rất nhiều thứ để có lợi cho Trung Quốc, thưa quý vị. Và ở đây mình muốn nói cho quý vị một điều như này. Chính vì điều đó Trung Quốc đã đầu tư hàng tỷ đô la vào Campuchia và cũng như cho chính quyền Campuchia vay hàng tỷ đô la với lãi suất rất là thấp. Điều đó làm cho Campuchia có một nền kinh tế phát triển cũng rất tốt ở Đông Nam Á những năm vừa qua, luôn luôn 6%, dẫn đến cái GDP của người dân của Campuchia cũng trở lên ok hơn và giàu có hơn. Nói chung đất nước Campuchia trở nên thịnh vượng. Và điều đó đã làm cho nhiều người dân Campuchia bắt đầu nổi máu anh hùng, bắt đầu quên ơn ngay. Khi mà có một câu hỏi của một trang web sặc mùi, nói thật với quý vị là sặc mùi chiến tranh, sặc mùi gây hấn, đã hỏi rằng nếu mà Campuchia ấy, mà đánh lại được, đánh Việt Nam thì thế nào? Thì thưa quý vị, anh ta đã sặc mùi bảo rằng nếu không có Nga giúp đỡ Việt Nam thì Campuchia đánh thắng Việt Nam chỉ trong vòng 24 giờ. Đó là viển vông thưa quý vị, quá là viển vông. Cái này thì mình muốn nói thật với các bạn là rất nhiều người nếu đã đi Campuchia rồi và ở Campuchia thì biết rằng có bộ phận không nhỏ người dân Campuchia hiện tại bây giờ vẫn chưa có cảm tình người dân Việt Nam. Ở đây mình phải nói rõ họ là gì, họ là nguồn gốc của những cái thành phần con cháu của Pol Pot sau đi, và đặc biệt kể cả những cái thành phần ở theo cái đảng đối lập ấy, mà bọn chúng luôn luôn tuyên truyền những điều sai sự thật. Và anh ta bảo rằng là nếu mà không có sự giúp đỡ của Nga ấy, thì những người Trump, những người thượng vân vân sẽ nổi dậy và thành lập một nước riêng của bọn mất dạy. Luôn luôn kích động nhưng mà bị vấp phải cái sự phản đối kịch liệt của cộng đồng mạng, thưa quý vị. Và họ biết rõ ràng là nền quân sự của Việt Nam của chúng ta, nếu
công khai. Hiện tại bây giờ trên thế giới thì các bạn biết rằng là đứng thứ 2 Đông Nam Á chỉ sau Indonesia. Nhưng thưa các bạn, nếu mà tiềm tàng nội tại thì không ai đã biết nào đâu. Và chỉ có Việt Nam là nước duy nhất trong Đông Nam Á, và rất nhiều nước trên thế giới cũng phải công nhận một điều là oánh thắng Mỹ, oánh thắng Trung Quốc và oánh thắng Pháp. Tóm lại, oánh thắng 3 cường quốc và cộng thêm cả ông Nhật Bản. Cho nên là rất nhiều người hiện tại đang mơ hồ không biết điều đó. Tóm lại, nếu mà nói về thực chiến thì rõ ràng chỉ có bộ đội Việt Nam của chúng ta ở Đông Nam Á, và kể cả rất nhiều nước trên thế giới cũng chưa được bao giờ trực chiến như Việt Nam của chúng ta và chiến thắng như Việt Nam của chúng ta. Vì vậy khi nói về quân sự, không ai dám coi thường Việt Nam của chúng ta. Chỉ những kẻ mơ hồ, những kẻ ngáo Campuchia dở hơi nào đó, bộ phận nhỏ đấy nhé, mình không nói toàn bộ dân Campuchia, mới bị mơ mộng như vậy thôi. Chứ người dân Campuchia họ hiểu rõ điều đó. Các bạn biết rằng là rất nhiều người dân Việt Nam hiện tại và đang sinh sống có nguồn gốc Việt Nam của chúng ta là người Campuchia đang sinh sống tại Campuchia rất lớn, các bạn nên nhớ điều như vậy. Và rất nhiều người thành tài và rất nhiều người giàu, phải nói chính xác là như vậy. Hôm nay mình muốn nói một bài như vậy cho bạn biết rằng nếu nói về kinh tế, Việt Nam hiện tại bây giờ phát triển ở Campuchia rất là nhiều. Nói về quân sự, chắc chắn Việt Nam mạnh hơn Campuchia rất là nhiều. Nói về độc lập, nói về tự chủ, Việt Nam 100% độc lập và tự chủ hơn Campuchia rất là nhiều. Vì Campuchia bị phụ thuộc vào Trung Quốc vì tiền bạc, liên quan vấn đề bẫy lợ, thưa các bạn. Còn Việt Nam chúng ta thì hoàn toàn là chủ động. Đến Tổng thống Mỹ Joe Biden sang Việt Nam đã phải công nhận những cái điều mà họ chưa bao giờ công nhận, đó là độc lập, tự chủ, tự cường và thịnh vượng, thưa quý vị. Không can thiệp vào nội bộ của Việt Nam. Đó là điều, trong khi đó Campuchia 100% đang bị Trung Quốc can thiệp nội bộ với những cái điều kiện để mà giúp đỡ, để mà bang giao, cũng như để mà kết giao thân tình, cũng như viện trợ vũ khí, cũng như viện trợ tiền bạc, thưa quý vị. Không đơn giản đâu. Đối với Trung Quốc không cái gì là cho không các bạn. Trung Quốc 100% các bạn nên nhớ là Trung Quốc là gì? Trung Quốc là một trong những nước ai biết đâu, bất kỳ làm cái gì Trung Quốc đều có lợi cho Trung Quốc, còn không có lợi quên đi, các bạn nhớ điều. Cho nên là Campuchia trông vậy thôi. Và các bạn biết rằng Campuchia bán rẻ Sialuk đấy cho các doanh nghiệp của Trung Quốc, cũng như Trung Quốc xây dựng casino, xây dựng đồn điền, vân vân vân. Và giờ phút này khi mà Covid đến, Zero Covid của Trung Quốc thực hiện, thì Sialuk View bây giờ trở thành cái gì? Rất nhiều dự án đang tan hoang, thưa các bạn. Không những thế, còn vấn đề ABC quân sự. Nói chung là mình chỉ nói một điều là này, các bạn Campuchia đừng có ảo mộng. Còn đại đa số người dân Campuchia luôn luôn coi Việt Nam là tình nghĩa anh em, giống như những người dân Lào. Và đặc biệt những người đang cầm quyền của Campuchia biết rõ điều đó. Và chúng ta là những người Đông Nam Á, chúng ta là những người Đông Dương, yêu thương lẫn nhau, chúng ta là anh em. Đừng có nghe những lời xúi bẩy của những kẻ lưu vong, cũng như một bộ phận kích động của Trung Quốc thì dở hơi đấy. Nói chung Việt Nam luôn luôn là một đất nước hùng cường. Đối ở Việt Nam, ở Đông Nam Á đến Mỹ còn nể trọng, Trung Quốc còn nể trọng. Cho nên các bạn đã là anh em láng giềng nhau, nhớ đoàn kết nhé, đừng có tinh tướng. Hôm nay mình có những bài phát triển đơn giản vậy thôi, gửi tới lời người anh em Campuchia. Bye bye và hẹn gặp lại.